Hồi ức chiến trường ca. Số 7. Tác giả Trần Văn Phú. Nhận được điện báo của Dê Trưởng Thao, sư trưởng Vũ Cao vỗ vai tham mưu phó thuật một cái thật mạnh và nói: thắng rồi. Cả sở chỉ huy bừng lên như chỉ đợi có thế. Nhiệm vụ của D3 cộng C3 luồn sâu vào chốt đón lõng ở cầu Parasot là nhiệm vụ hết sức nặng nề, vì không được phép liên lạc, phải độc lập tác chiến, độc lập xử lý các tình huống. Nếu D3 thành công thì ý định chiến thuật mới thành, và ngược lại, nên sự trông ngóng nặng nề của chỉ huy sư đoàn là không thể tránh khỏi. Theo lời kể sau này của các chỉ huy, lệnh tấn công được phát ra, pháo binh khai hỏa bắn về khu vực rừng sở, nơi đặt pháo của Pốt và bên kia cầu Parasot. Lệnh cho D2 cùng tăng thiết giáp xung phong dọc theo hướng đường 1, hành tiến nhanh, các loại pháo thi nhau bắn vào các mục tiêu. Dưới sự chỉ huy của Dê trưởng Võ Văn Nhung và chính trị viên Đào Viết Tuyến. Dê trưởng Nhung sau này hy sinh ở trận đánh khác. D2 cùng tăng thiết giáp dũng mãnh xông lên, tiến đánh dọc đường 1 và hai bên hành lang đường. Lúc này, đội hình D3 đã tổ chức xong trận địa chốt. Anh em củng cố ngay hầm hào công sự. Bọn Pốt chạy mất hồn, không dám phản kích. Anh em tranh thủ ăn nốt phần cơm để lấy sức chiến đấu và hồi hộp hướng về phía đường 1 từ phía Việt Nam. Chưa bị phản kích bằng bộ binh, nhưng pháo 105 và các loại cối của địch từ trong vây riêng bắt đầu bắn vào đội hình D3 mật độ dày đặc. Nhiều anh em đã trúng đạn của chúng. Lúc đầu, anh em còn bị cả pháo 105 của ta nện vào đội hình. Sau ít quả, được báo về, pháo ta chỉnh sang các mục tiêu bên kia cầu. Nhưng ác cái là không với được tới vị trí đặt pháo trong vây riêng của Pốt, nên chúng càng tự do bắn để trả thù, bắn trong cay cú vì bị ta bất ngờ luồn sâu đánh chiếm bờ đông bắc cầu. Khoảng 6 giờ 45 phút, tiếng động cơ ô tô từ hướng Việt Nam chạy trên đường 1 về hướng cầu, mỗi lúc một to rồi rõ dần. Hai xe Hồng Hà kéo pháo trên mỗi xe lố nhố mấy chục thằng Pốt. Đường xấu lại kéo pháo nên chúng cố cũng không thể chạy nhanh được. Anh em hồi hộp, cái hồi hộp như người đi mai phục con mồi, và thấy con mồi đã xuất hiện theo đúng ý định. 500, 400, rồi 300 mét. Bọn trên xe ngó nghiêng, chĩa AK sang hai bên đường, nhưng chúng vẫn chạy về phía cầu như không biết gì. Lệnh phát hỏa, các loại súng đồng loạt nhả đạn. Tiếng B40, B41 ùng oàng, tiếng thùng thùng thùng, điểm xạ của 12 ly 7. Hai bên bắn chéo cánh xẻ, tập trung vào chiếc đi đầu. Chiếc xe khựng lại, rồi một viên đạn lửa vạch đường 12 ly 7 đã trúng thùng xăng. Lửa bùng òa lên, bọn Pốt nhảy hết xuống xe, cắm đầu cắm cổ chạy. Chiếc xe sau cũng phanh đứng lại, rồi lính cũng nhảy xuống chạy hết. Anh em xuất kích, tiêu diệt gần như gọn bọn Pốt trên hai xe này. Ta thu được 2 khẩu pháo 105 ly. Chiếc xe đi đầu bị cháy, đạn trên xe phát nổ ầm ầm. Chiếc xe và pháo đi sau thu nguyên vẹn. Chiến công thật rực rỡ. Dê trưởng Thao báo về sở chỉ huy sư đoàn thắng lợi vừa đạt được. Sư đoàn trưởng biểu dương khen ngợi và lệnh cho D3 bảo vệ 2 khẩu pháo vừa chiếm được, chốt giữ, chuẩn bị chiến đấu với lính bộ binh của Pốt rút về, đề phòng bọn bên kia cầu phản kích sang. Anh em rất vui, song thấy ngay những trận ác liệt sắp diễn ra ngay chính tại nơi đây. Sau khi vận động truy kích địch và tiêu diệt gần hết số Pốt ở trên hai xe kéo pháo, đội hình của các đơn vị lại trở về vị trí chốt để chuẩn bị cho đánh địch từ hướng Việt Nam về, và có thể bọn bên kia cầu tập kích sang theo dọc bờ sông.
pháo và cối 81 của Pốt bắt đầu bắn vào khu vực này ngày càng nhiều. Đội hình C3 và C9 lẫn lộn. Vừa bố trí xong vị trí 2 khẩu cối, nghe tiếng rít của đạn pháo, tôi cùng anh em vội nằm tránh. Đạn nổ ầm quá gần, mảnh đạn và đất đá bay rào rào. Rất may không ai việc gì. Tôi hô mọi người lợi dụng, dùng hào hầm cũ ẩn nấp tránh đạn pháo. Gần tôi có một hầm chiến đấu của Pốt, chạy mấy bước xuống được hầm. Vị trí thật thuận lợi cho phòng thủ hướng Việt Nam sang. Lại những tiếng rít của pháo cối, nhìn lên thấy anh em D3 chạy đến, cứ nằm rồi lại đứng lên chạy tìm hầm ẩn nấp. Thấy một đồng chí trên người đầy súng đạn, đeo AK, tay phải xách khẩu B40, tay trái cầm M79, dây đạn M79 vắt chéo qua vai sáng loáng. Tôi vời lại vị trí, sau mới biết là anh Ngọc, B trưởng B1 của C9, sau này là D trưởng D2, hiện đang sống ở Cẩm Phả, Quảng Ninh. Ngọc khoe với tôi là vừa diệt được mấy thằng Pốt bằng B40, khi chúng chạy xa thì chỉnh M79 bắn đuổi thật khoái. Dáng người đậm to vâm như con gấu, Ngọc cười ngoác cái miệng rộng, khoe hàm răng trắng khỏe đều tăm tắp. Tính khí thật thoải mái dễ gần, nói chuyện đánh nhau mà cứ như đùa. Tôi nghĩ đồng đội này bản lĩnh đây, đi chiến, đi gác hay luồn sâu, có những đồng đội như thế này thì thật vững lòng. Vài ba câu xã giao xong, Ngọc kêu đói và hỏi, anh còn gì ăn không? Tôi là người gầy, ăn ít nhưng lại hay lo xa. Ngoài cơ số quy định mang theo, bao giờ cũng phải phòng thủ một thanh lương khô, trong bồng, không mấy khi được phép sử dụng. Lần này thì được dịp bỏ ra thết đãi đồng đội cùng phối thuộc. Nhìn Ngọc vừa nhồm nhoàm nhai lương khô, vừa ngửa cổ tu nước ủng ục, trông đến là thèm. Loáng cái đã hết cả phòng. Ăn xong, Ngọc lại móc thêm khẩu côn ra khoe, tay giữ làm động tác bắn, trông rất chuyên nghiệp. Những năm sau này, gặp lại nhau, anh em vẫn ôn lại cái kỷ niệm ban đầu đó. Bọn Pốt bắn ngày càng dày đặc hơn. Đại đội 12 được lệnh bắn cối 81 phản vào trận địa cối của Pốt bên kia cầu. Tong, tong, tong. Mới cấp tập có hơn chục quả, mà mấy khẩu 81 của Pốt đã im bặt. Như vậy là bọn này chúa sợ phản pháo, đúng là đổ rát chết. Nhưng pháo 105 ly của chúng vẫn ầm oàng đều đều, không cấp tập như trước nữa, cũng làm anh em thật khó chịu và gây thêm thương vong cho ta. Đang thắc mắc là tại sao pháo của mình không bắn, thì anh Trụ cùng đồng chí Nam liên lạc đến, nói qua về nhiệm vụ và nói rằng anh Thao đã điện về yêu cầu pháo binh ta khóa mõm mấy khẩu pháo của Pốt rồi, nhưng phải đợi D2 tiến lên, xe pháo kéo qua rừng sở mới bắn được. Anh em cứ phải ở hầm chịu trận. Khoảng 30 phút sau, thấy có tiếng ùng ùng đề pa của pháo 122 ly, nghe tiếng đạn vo vo bay qua đầu rồi ầm ầm nơi xa, chắc cũng cách đây hàng chục cây số, rồi pháo của Pốt im bặt. Như vậy là hết đời chúng mày. Với vị trí này, đội hình này thì đố thằng nào chạy qua được. Chúng mày muốn chết thì vào đây. Mấy khẩu pháo của Pốt đã tịt ngòi, D2 đã tiến tới gần Parasot. Bọn Pốt biết là ta có lực lượng đón lõng ở cầu, nên chúng không tháo chạy theo đường 1 nữa, mà tản ra chạy theo hướng Tây Bắc và Đông Nam. Hướng Tây Bắc thì mình không có lực lượng be bờ, còn hướng D1 thì đã thấy tiếng súng nổ dồn dập. Chắc bọn này chạy gặp bờ của ta. Tiếng súng nổ chỉ 10-15 phút rồi im. Cả trận tuyến đã im tiếng súng. Bọn này chưa hết bàng hoàng, chưa hiểu hết ý đồ chiến thuật của ta, nên cũng không thằng nào dám tập kích vào khu vực mà đang tìm cách tháo thân. Trung đoàn 4 E55 cho anh em lên nhận và tiếp thu 2 khẩu pháo, cộng 1 xe Hồng Hà. Chiếc xe cháy không dùng được. Anh em pháo binh ta phấn khởi thu nhận pháo chiến lợi phẩm, định quay pháo dùng luôn đạn của nó, táng nó. Nhưng dê trưởng pháo không đồng ý và tổ chức kéo xe pháo về trong niềm hân hoan chiến thắng. Còn lính D3, C3 ở lại cảm thấy tiêu nghỉu,
như vừa để mất một cái gì. Mọi người về vị trí. Hậu cần đã lo cơm nước cho anh em thật chu đáo. Ngoài cơm nóng thịt kho lại còn có cả thịt hộp của sư đoàn gửi lên thưởng lính nữa. Đến chiều tối cũng không có đợt tập kích nào của Pốt. Nhưng từ 8 giờ tối, Pốt bắt đầu tổ chức câu B-40, B-41 từ bờ bên kia sang và mấy lần dùng khoảng trung đội bộ binh đánh vào hướng C-10, C-11 như thăm dò lực lượng của ta. C-3, C-9 không bị trận tập kích nào. Sáng hôm sau, D-3, C-3 truy quét địch ở khu vực ngã ba đường 9394. Đến chiều tối lại được lệnh rút về Mộc Hóa, Long An. D2 ở lại khu vực Mộc Bài. Được thông báo trên trường quốc tế đang phản đối việc mình đánh qua đất Ca. Một trận tấn công giải cứu ngoài dự kiến. Ngày 31 tháng 12 năm 1977, sau gần một tháng rong ruổi, liên tục tấn công truy diệt Pốt ở bên đất Ca, các đơn vị được lui quân về biên giới củng cố phòng thủ. Thật thoải mái khi nằm trên đất mẹ, cũng nằm võng, nằm đất hoặc nằm ngoài đồng lúa, nhưng sao đất mẹ vẫn thấy gần gũi, ấm áp thế. Anh em vẫn phải thay nhau gác, nhưng hầu như mọi người có một đêm ngủ thật yên lành. Đại đội 3 và D1 làm nhiệm vụ giữ chốt ở khu vực Mộc Bài. 8 giờ vừa ăn sáng xong, chuẩn bị lên đại đội giao ban, thì đồng chí liên lạc chạy gấp xuống giọng thất thanh: "Anh Phú, đại đội báo chuẩn bị kết hợp cùng xe bọc thép tấn công ngay." "Mày đùa tao đấy à?" Tôi nói. "Tao vô lý thế, vừa về sao lại phải đi tác chiến gấp vậy?" Liên lạc nói: "Anh cứ tập trung anh em rồi lên đại đội nghe phổ biến nhiệm vụ." Tôi gọi anh Dự A Phó nói về tình hình và bán tín bán nghi cái lệnh vừa rồi. Hôm qua được thông báo ta rút quân về nước là vì giữ sự ôn hòa thiện chí hòa bình, mà sao lại có lệnh tấn công ngay? Tới ban chỉ huy đại đội, anh Tiễn, anh Trụ, anh Đạo, chính trị viên phó cùng mấy đồng chí bê trưởng đang trụm đầu chỉ trỏ bản đồ. Tôi hỏi ngay: "Có việc gì đấy các anh?" Anh Trụ nói: "Ông Phú ngồi xuống đây, đợi nốt đồng chí Kỳ A10 lên nữa rồi phổ biến một thể." Quan sát nét mặt mọi người cũng thấy căng thẳng, có vẻ không bình thường. Tôi nói: "Thì anh nói luôn xem có việc gì." Anh Tiễn nói: "Cách đây 30 phút có một xe Hồng Hà chở quân nhu của sư đoàn. Trên xe có khoảng chục đồng chí, ở dưới cứ mới lên, cứ tưởng ta còn ở bên kia nên chạy sang. Anh em chốt ở cửa khẩu bất ngờ quá không ngăn kịp. Vừa có mấy anh em chạy được về đây rồi. Sư đoàn và trung đoàn chỉ thị cho C3 cùng 6 xe bọc thép M113 tấn công sang giải nguy cho số anh em này và kéo xe về." Trời ơi, lại còn thế nữa. Thảo nào lúc nãy nghe có tiếng súng, thế có ai việc gì không? Tôi hỏi nhưng biết ngay là sự việc nghiêm trọng rồi. Tôi nói tiếp giọng hơi gắt: "Thế sao các anh không tổ chức ngay đi, còn ngồi bàn gì nhiều?" Tôi thấy rất lo cho các anh đó. Anh Tiễn nói thêm: "Xe bị nó bắn ở chỗ rừng Sở, đã có 2 đồng chí chạy được về, số còn lại không biết thế nào nữa." Vừa lúc đó xe M113 của Lữ 22 cũng ầm ầm lao đến. Các trung đội nhanh chóng lên xe, tấn công thẳng đường 1 sang. Xe chạy theo đội hình bậc thang, vừa chạy vừa bắn. Súng 12 ly 7 trên các xe đều bắn điểm xạ thị uy, thỉnh thoảng lại táng một quả DKZ. Cũng đã nhiều lần ngồi trên xe cùng tiềm nhập hoặc cùng tác chiến với tăng thiết giáp, nhưng có lẽ chẳng lần nào như lần này, xe chạy nhanh hết tốc độ, sóc ơi là sóc. Qua 3 vét 1, chạy tiếp tới gần rừng Sở. Xa xa đã thấy lố nhố bóng áo đen, thấy lóe lửa phía trước. Tôi hô: "Nguy hiểm!" Nhưng cũng chẳng ai nghe thấy. Ùng oang, đạn DKZ vọt xoẹt qua đầu. Kệ, đoàn xe vẫn dũng mãnh lao lên. Đồng chí giữ B41 lựa thế, phụt một quả hú họa về phía Pốt. Thêm 200 mét nữa, xe dừng lại cho bộ binh xuống, rồi tiếp tục dàn hàng ngang tấn công. Các trung đội nhanh chóng nhảy xuống chạy theo xe, vừa chạy vừa bắn.
Các loại súng đều nhả đạn về phía Pốt, khói bụi mù mịt khét lẹt. Tiếng hô xung phong vang rền. Các đồng chí xạ thủ 12 ly 7 trên xe thật dũng cảm, cứ đều đều thùng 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 điểm xạ 3 viên một. Mọi người chạy tiến theo xe bọc thép. Tôi hô anh em gióng cối ngay mặt đường bắn uy hiếp. Hô ngay, thước tầm 300 mét, 4 quả cấp tập. Thật hài lòng với anh em, đúng là những người lính thiện chiến. Tong, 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 tong. Không đợi nhìn đạn nổ, tôi hô thu cối vận động theo bộ binh, vừa chạy vừa bằng bằng lên trời mấy loạt AK, rồi lại tiếp tục chạy. Có lẽ trong chiến đấu chưa có trận nào tính chất như trận này. Anh em tấn công thật dũng mãnh. Ai cũng biết rằng chỉ có tấn công thật mạnh, thật áp đảo mới làm cho bọn Pốt hoảng sợ để cứu anh em mình. Tiếng hô xung phong của mọi người hòa lẫn tiếng súng các loại tạo nên một bản hùng ca thật hoành tráng. Bất chợt tôi nghĩ, giá như có máy quay phim, có ai quay được trận chiến hào hùng này thì thật là giá trị biết bao. Tiếc quá. Vận động được một đoạn, tôi lại hô cối bắn tiếp. Bọn Pốt cũng điên cuồng bắn trả. Một vài đồng chí đã trúng đạn bị thương rớt lại. Tôi nói, anh em đi cùng cối, đừng ở lại sau. Rút kinh nghiệm các trận trước, nhiều anh bị rớt lại thì gặp Pốt vòng đến. Đã thấy chiếc xe Hồng Hà cắm đầu xuống bên bắc đường. Đội hình C3 cùng thiết giáp tấn công thêm lên khoảng 500 mét nữa thì dừng lại, đứng ở thế vòng cung, chĩa súng hình rẻ quạt, bắn điểm về các hướng uy hiếp Pốt. Trên mặt đường, xác mấy thằng Pốt nằm vắt ngang vắt dọc trong các tư thế khác nhau, máu loang thành vũng. Tôi hô anh em tiếp tục bắn cối truy đuổi địch, rồi cùng anh Tiễn và mấy người nữa kiểm tra xe. Thi hài mấy anh em bị rất nhiều vết đạn, gạo rau trên xe tung tóe. Anh em tìm thấy thêm 2 người nữa hy sinh, trúng đạn trong tư thế chạy về hướng Tổ quốc. Xe Hồng Hà hỏng. Chúng tôi nhặt mấy khẩu súng trên xe, rồi nhanh chóng đưa các liệt sĩ lên xe bọc thép và đốt xe Hồng Hà. Bắn thêm mấy loạt về phía Pốt, rồi nhanh chóng quay trở về. Vừa đi, vừa kiểm tra xem có anh em nào thất lạc. Đi hơn 1 cây số thì gặp một đồng chí bị thương, mặt trắng bệch vẫy xe. Anh Tiễn hỏi, còn ai nữa không? Đồng chí này trả lời, em cũng không biết nữa. Tôi bàn với anh Tiễn là tranh thủ ít phút tìm kiếm, may ra còn sót ai. Nhưng rồi cũng không gặp thêm đồng chí nào nữa. Mọi người trở về với chiến thắng và cùng với tâm trạng buồn, thật buồn. Chốt giữ biên giới. Khi các đơn vị của sư đoàn đã về chốt giữ ở biên giới, bọn Pốt lại tiếp tục xua quân chọc phá ta ở khu vực Mộc Hóa, Long An. Tiểu đoàn 1 và tiểu đoàn 3 lại liên tục xuất kích đánh địch ở khu vực này, đuổi chúng đến sát bờ sông Ba Sa, từ ngã ba đường 9394 về hướng Nam. Nhưng cứ xuất kích là bọn này lại chạy. Khi mình dừng, rút về biên giới thì chúng lại bu bám ngay, rất khó chịu. Trung đoàn lên phương án vượt sông Ba Sa để đón lõng đánh Pốt. Đại đội 6, tiểu đoàn 2 cùng trinh sát vừa đánh vừa luồn vào khu vực Công Pông Rồ, ý định làm bến vượt sông ở đây để luồn sâu hẳn qua sông Ba Sa. Đại đội 6 gặp địch. Một trận chiến nảy lửa đã diễn ra ở đây giữa đại đội 6A và một trinh sát với cả một tiểu đoàn địch. Cuộc chiến kéo dài từ sáng. Bọn này như đã thấy được lực lượng luồn sâu chỉ có một đại đội, nên chúng tổ chức vây kín 3 mặt, còn một hướng là đầm lầy. C6 chống trả hàng chục lần tập kích của Pốt ở các hướng. Nhiệm vụ trinh sát nghiên cứu bến không thực hiện được, nhưng C6 cũng không thể rút về được. Đại đội trưởng Phạm Anh Sướng đã chỉ huy anh em lợi dụng các gò đất, những cây thốt nốt giữa đồng, kiên cường chiến đấu. Nhưng C6 ở tình thế bất lợi về địa hình, nên đến 2 giờ chiều đã hy sinh gần chục anh em, số bị thương cũng gần 20. Đồng chí Sướng bị thương. Đồng chí Sướng quê ở Nam Hà, trong cuộc chiến tranh chống Mỹ cũng đã là thương binh. Trong số hy sinh có một đồng chí cũng tên là Phú,
cùng quê Thái Bình, trước cùng làm ở tuyên huấn trung đoàn. Khi đi chiến đấu cũng được tăng cường xuống đơn vị. Được tin Phú chính trị ở Thái Bình hy sinh, mọi người mãi sau này vẫn lầm tưởng là tôi. Trở lại tình hình của đại đội 6. Trung đoàn điều D1 tấn công giải vây, đánh đuổi bọn Pốt, đưa được hết liệt sĩ về nước. Đây cũng là một trận mà quân ta thiệt hại nhiều. Trận chiến ở hướng này ngày càng ác liệt. Pốt cay cú tăng cường thêm sư đoàn 703 thuộc lực lượng tổng dự bị từ Công Pông Som tới khu vực Sveiring. Chúng liên tục tấn công ta từ phía bắc đường 1 đến nam đường 1 và Mộc Hóa Long An. Các khu vực của sư đảm nhiệm ngày nào cũng phải chiến với Pốt. Cứ như vậy thì rất khó khăn trong việc giữ chốt biên giới, nên các tiểu đoàn phải vận dụng chiến thuật, vừa chốt giữ vừa tấn công. Với chiến thuật này ta đã tiêu diệt rất nhiều sinh lực của Pốt. Các đơn vị địa phương của Tây Ninh, Long An cũng đã được tăng cường kết hợp với sư 341 tấn công địch bảo vệ biên giới. Trong những lần tấn công địch ở đây, do hợp đồng không tốt nên có trận cũng đã xảy ra việc quân ta chiến quân mình. Mặc dù đang ở thế tấn công địch, nhưng để giải quyết vấn đề biên giới bằng hòa bình, nhằm tăng cường tình đoàn kết quan hệ hợp tác giữa Việt Nam và Campuchia theo nguyên tắc công bằng hợp lý, quân ta quyết định lùi về đúng biên giới và củng cố thế trận phòng thủ, sẵn sàng đánh địch nếu chúng tiếp tục lấn chiếm. Trái ngược với thiện chí của ta, ngay ngày 1 tháng 1 năm 78, Pốt cho một trung đoàn tăng cường phản kích ta trên hướng E273, buộc ta phải tấn công lại, tiêu diệt địch. D3 của E273 lại luồn sâu sang sát bờ Ba Sa, làm nhiệm vụ vu hồi đón lõng. Tiểu đoàn 1 và 2 chia làm hai hướng tấn công địch. Riêng C3 được tăng cường một khẩu 12 ly 7, một khẩu DK82 và một trung đội của C1 tiến công từ biên giới vị trí chốt của D3 sang. Theo hợp đồng thông báo là có các đơn vị nhỏ của quân khu 9 đánh từ hướng ngã ba Cột Cờ, Long An sang. 5 giờ sáng ngày 3 tháng 1 năm 1978, toàn tuyến bắt đầu nổ súng. Uyên Uyên Việt Nam trân trọng cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.